Phải rồi Điền lão già, tôi hỏi ông một chuyện. Cái tên đó trước công đường luôn khoe là mình có chứng cứ, có thể chứng minh thân phận của mình. Bổn huyện cứ không biết phải làm sao để mà phán đoán xem đâu là thật đâu là giả. Vậy dám hỏi Điền lão gia, năm xưa lúc ông và thân phụ của Dương Giải Nguyên kết nghĩa thông gia với nhau, có trao tín vật gì không? Hay là giao cho thân phụ của Dương Giải Nguyên chứng cứ gì hay không? Về việc này Có. Xin chào khách quan. Chào khách quan. Hổ ca, tôi có việc này muốn nhờ huynh giúp đỡ. Liệu tôi có thể tin huynh được không? có việc gì? Ở trong tình cảnh này hoàn toàn bất lợi đối với tôi. Tôi cần phải tìm lấy chứng cứ mới, vì tôi vốn không có cơ hội được gặp mặt đối chất với Điền lão gia. Người nói phải lắm. Vậy ngươi định làm cách nào? Lấy bút tích và chữ ký của Trương Tùng xưa kia, đem đi so với bút tích bây giờ của hắn. Ý của ngươi là lấy hai bút tích trước sau, đem so lại với nhau, để biết ngay chân giả. Nếu như Hổ ca muốn tìm cách để chứng minh, thì chỉ có cách là đợi Tôn đại nhân giúp đỡ mới có được chứng cứ chứng minh thân phận của tôi và Trương Tùng. Việc này về mặt tình lý, huynh cũng có phần nữa đó. Về mặt tình lý, có ta nữa sao? Tất nhiên là có rồi. Việc xét xử án tất nhiên là nhiệm vụ của nha dịch rồi. Huynh thấy Tôn đại nhân tìm ra chứng cứ, ông ấy đâu có lý do gì để gây khó dễ cho tôi. Hổ ca, huynh có đồng ý giúp tôi không? Nhưng mà người muốn ta đi đâu mới có thể lấy được bút tích của hắn đây? Trong lộ trình mà tôi và Trương Tùng đi về hướng Bắc, đã có ghé quán trọ Lâm Nguyện nghỉ qua đêm. Suốt đoạn đường đi, tất cả lộ phí đều do Trương Tùng lo hết. Do đó trong quán trọ, người ký tên vào sổ bộ nghỉ qua đêm đều là do hắn. Chữ ký của hắn với tên gọi là Trương Tùng. Chỉ cần tìm được căn nhà trọ đó thì có thể lấy được chữ ký của Trương Tùng. Thì ra là ngọc bội Quán Âm. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Cầu xin người bảo hộ cho Hổ ca thường lộ bình an, gia hộ cho việc này được thành tựu viên mãn. Nhất định phải trả lại cho đệ tử sự trong sáng. Hổ ca. Tôn đại nhân, tại sao ông lại đến đây? Ngươi thấy lạ lắm sao? Thân phận ngươi vẫn chưa có xác định, nếu không chừng ngươi mới chính là Dương Thanh Bình. Vậy thì tại sao ta lại không hỏi thăm ngươi chứ? Thế nào rồi? Ngươi nghĩ lại đây đã quen chưa? Tôn đại nhân tự nhiên quan tâm đến giảng sinh. Chỉ có điều, ở trong huyện nha này, trừ huyện Thái Gia và nha dịch ra, những người còn lại đều là những tên tội phạm. Giảng sinh không phải là quan viên, cũng không phải là tội phạm. Nếu nói là ở đây quen, không phải là quá gượng ép hay sao? Ta định sai nha dịch dẫn ngươi ra bồn tắm để tắm rửa. Ngươi đã ở lại đây nhiều ngày rồi, bộ không muốn tắm rửa hay sao? Hay là để ta sai người mang nước nóng đến đây cho ngươi? Không. Chỉ có điều, ngay cả ta cũng không được đãi ngộ như Thanh vậy. Bình không dám. Lẽ nào ngươi sợ bổn quan dìm chết ngươi trong bồn nước à? Không. Giảng sinh không phải là có ý đó. Vậy thì xin mời. Tiểu nhị, mang rượu ra đây. Dạ có ngay. Khách quan, rượu của ông.
chủ, tính tiền đi. Dương Đại Nguyên đến uống rượu. Tháng này y như tháng trước. Để ta ký sổ. Quán Thế Âm Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, tại sao số mạng của con lại sai lầm như vậy? Con phải làm sao đây? Con rất là hối hận. Con thật sự rất hối hận. A Di Đà Phật. Hành vi quyết định số mạng. Con... Nếu biết là mình sai thì nên sửa đổi việc làm của mình. Chớ có khóc lóc trước mặt Bồ Tát thì Bồ Tát cũng không thể giúp con thoát khỏi cảnh khổ. Nhưng mà con sợ. Chỉ cần con nói đúng sự thật thì có gì đâu phải sợ. Người không biết đâu. Sự việc này con không thể thay đổi nó được đâu. Có người gây áp lực cho con. Người ta đẩy con rơi vào cảnh khốn cùng. Chính là hắn. Tại hắn không để con đi. Con cứ luôn miệng đổ tội cho người này người kia. Nhưng còn con thì để ở đâu? Khổ quá. Cái khổ đời này là do cái sai hôm nay. Con... Bản thân con không chấp nhận sai, chấp theo cái dục vọng trong lòng. Áp lực của người khác chỉ làm tăng thêm cái tánh tham của con thôi, và mượn cớ để con che lấp dục vọng. Nếu không thì con đã biết những hành động của mình là sai quay. Vậy thì tại sao lại để cho người khác sai khiến rồi không biết đi đâu? Nếu thật sự là như vậy thì con phải lập tức đi sửa lỗi. Hiện tại con còn tư cách gì khóc lóc trước mặt Bồ Tát để cầu xin tha thứ chứ? Nhưng mà không phải như vậy. Sự việc không phải như vậy đâu. Tại bờ biển Giang Bắc, một bữa nọ, khi người đánh cá thu lưới, đột nhiên có con hầu bài xuống tha một con cá đi. Bây giờ có một bầy quạ trông thấy, liền quát tháo đuổi theo diều hâu. Dù diều hâu bay về phía đông hay bay về phía tây thì bầy quạ rợp trời vẫn cứ truy đuổi không buông. Diều hâu bay đến đâu thì bầy quạ đuổi theo đến đó, khi diều hâu không biết trốn đường nào và không biết phải làm sao. Bay một hồi thấm mệt, tinh thần rã rời, nên con cá ngậm trong miệng đã bị rơi xuống. Bầy quạ đó liền tiếp tục lao theo hướng con cá đang rơi xuống, không theo đuổi diều hâu. Bây giờ diều hâu cảm thấy như trút được gánh nặng, liền đậu trên cành cây nghỉ. Nó nghĩ, ta vì mang theo con cá này nên phải lo sợ phiền não bất an. Bây giờ tuy không có cá, nhưng mà trong lòng của nó cảm thấy an ổn không sầu lo. Con cá này tượng trưng cho dục vọng. Nếu trong lòng có dục vọng thì cứ mãi mê theo đuổi không ngớt, dẫn đến sanh tử mỏi mệt. Những ác nghiệp phiền não cũng giống như bầy quạ đang bay trên trời, lúc nào cũng theo đuổi chúng ta, khiến cho chúng ta ngày đêm không được an ổn.
Con Ê, con người để thỏa mãn dục vọng nên thường đưa ra những quyết định sai lầm, và quyết định này đã tưới tẩm lên hạt giống của nhân quả. Hạt giống nảy mầm thành ra quả báo. Khi quả báo hiện tiền, vì muốn trốn tránh trách nhiệm lãnh lấy quả báo của mình, nên lại một lần nữa trồng nhân ác. Trong vòng luân hồi nhân nhân quả quả này, những phiền não của con người cứ theo đó mà xoay dần mãi không dứt. Nhưng mà con... Mình đã tạo nghiệp thì mình phải tự nhận lấy, rồi thản nhiên đối mặt với nó mới có thể chấm dứt được, không tạo ra nhân ác nữa. Đừng nên đem cái trách nhiệm mà mình phải gánh lấy rồi quy kết cho người khác. Nhân lúc còn có thể cứu vãn tình thế, con mau hồi đầu lại đi. A Di Đà Phật. Phiền não giải thoát đều do ở nơi mình. Tại sao lại không có? Công tử! Công tử! Thật kỳ lạ. Lính canh đâu rồi? Công tử! Công tử à! Ai đó? Thật may quá, ngươi còn ở đây. Như rồi trong phòng người thanh vắng, bỗng có một người bảo đây xông vào, ta liền đuổi theo. Hắn vẫn còn ở trong gia môn, nhưng lại không thấy người đâu. Ngươi không sao chứ? Hổ ca, huynh có biết việc này là do ai làm không? Công tử, vừa rồi công tử đã đi đâu vậy? Vừa rồi Tôn Tri Huyện sai 2 người lính canh áp giải tôi đi tắm gội sạch sẽ. Tôi nghĩ y vật tùy thân của tôi cũng đáng bị người ta kiểm tra lắm chứ. Có mất gì không? Trước khi huynh rời khỏi đây, Hổ ca, cái túi gấm mà tôi đưa cho huynh có còn không vậy? Còn. Ủa? Ngọc bội Quan Âm. Lẽ nào không sai? Đây là tín vật chứng minh mối quan hệ của tôi và Điền Phủ đó. Công tử à, người đoán việc như thần. Công tử đã biết trước hắn có âm mưu, nên đem cái này giao lại cho tôi. Không phải là tôi đoán việc như thần đâu. Đây cũng chỉ là vì tôi biết Tôn đại nhân có ác ý với tôi, nên chẳng qua là cẩn thận hơn một chút mà thôi. Nhưng tại sao vật quan trọng như vậy mà lại đưa cho tôi? Bộ công tử không sợ tôi? Hổ ca, biết huynh mấy hôm nay, tôi biết tôi có thể tin huynh. Nhưng có điều, giờ đây ngay cả để nói trên người của huynh cũng không còn an toàn được nữa. Vì theo tôi nghĩ, huynh đã chạm trán với đám thuộc hạ của Tôn Thất Chánh.
Do đó, có thể là Tôn Thất Chánh sẽ cẩn thận đối với huynh đó. Hổ ca, tôi đã làm liên lụy đến huynh rồi. Đừng bàn đến việc này. Vậy sau này để làm như thế nào? Hắn đã định trộm lấy tính vật duy nhất của đệ với Điền lão gia. Ta e là sau này Xem ra ở cái thành Dương Châu này, Dương Thanh Bình tôi khó có tìm được một sự phán quyết hợp lý. Vậy để tính sao? Hay là như vậy, trước hết chúng ta giả bộ thuận theo Tôn Thất Chánh, thoát khỏi tay của hắn để còn có hy vọng sống sót. Không, việc này không được. Nhưng mà nếu ở lại đây mãi thì sẽ không có cơ hội chuyển bại thành thắng đâu. Không, cũng không thể làm như vậy. Thứ nhất là tính cho đến nay tôi vẫn không biết tại sao Tôn Thất Chánh lại có ác ý với tôi. Nhưng mà dựa vào đầu óc thông minh và thủ đoạn ác độc của hắn, tôi quả quyết hắn sẽ không buông tha cho tôi, và chắc sẽ không để yên cho tôi khi lên kinh thi. Vì nếu vậy tôi sẽ trở thành mối đại họa của hắn. Thứ hai là nếu như tôi chỉ khuất phục hắn thì hắn sẽ gài bẫy, tìm cách để tôi thừa nhận tội danh của mình. Như vậy tôi chẳng khác nào sẽ bị án tử dưới tay của hắn hay sao? Giả sử sau này tôi lên kinh thành thi đậu trạng nguyên thì hắn cũng sẽ vì chuyện này mà trả đũa lại tôi, nói tôi đã từng thú nhận về tội mà tôi đã giả mạo Dương Thanh Bình. Và đến lúc đó tôi như kẻ có miệng mà không nói nên lời. Lẽ nào chúng ta chỉ có... Không đâu, tôi có cách. Hổ ca, hôm trước tôi có nhờ huynh giúp tôi đi lấy bút tích của Trương Tùng. Có đây nè. Sau khi đã đối chiếu thì quả thật là chữ viết của một người. Tốt lắm, huynh đem hai mẫu bút tích này và cả miếng quan âm ngọc bội đưa tận tay lão tăng của chùa Trúc Lâm ở thành Nam, nhờ ông ấy giúp tôi giữ giùm, đợi cho đến khi nào công đường xét xử, rồi nhờ ông mang hai vật chứng này lại đem đến công đường. Được, ta đi ngay đây. Ê, Hổ ca, sau này hành sự nhớ phải cẩn thận. Huynh phải cố tự lo cho mình. Nhất định phải nhớ, huynh đừng để mình trở thành mục tiêu của hắn. Tôi không muốn huynh gì giúp tôi mà phải chịu bất kỳ sự tổn thất nào. Được vậy tôi mới không bị dằn vặt gì sao? Ta hiểu rõ. Thật kỳ lạ, rốt cuộc viên ngọc quan âm này hắn giấu ở đâu? Kim Hổ, thật là quá sợ sót. Tại sao tôi lại quên hắn được? Ai đó? Đi vào đâu? Có gì kìa? Đại nhân tìm người. Đại nhân. Dù vậy thế nào thì cũng có người hành tung thật là mờ ám. Cần phải dùng hình pháp để vạch mặt hắn mới có thể hiểu rõ chỗ sai của mình. Kim Hổ à, ngươi định đi đâu vậy? Bẩm đại nhân, trong lòng buồn nên định ra ngoài đi dạo. Trong lòng buồn, có phải là buồn ta không? Bẩm đại nhân, không phải. Về vụ án của Dương Thanh Bình, dường như là ngươi bất mãn ta phải không? Tiểu nhân không dám. Ngươi đồng tình với hắn? Dạ. Cũng khó trách ngươi có suy nghĩ như vậy.
Vì ở trên công đường hắn hành xử không sai, bắt bẻ lại cả hai tên cướp. Nhưng mà đại nhân nói thì nó có lý. Tên Dương Thanh Bình này quả thật là chứng cứ của hắn đủ để chứng minh thân phận của mình. Cho nên ngươi cảm thấy thế nào? Kim Hổ cho rằng không quan trọng lắm. Kim Hổ chỉ là một tên sai dịch, nhất nhất thì phải làm theo lời dặn của đại nhân. Được, ngươi làm như vậy là được lắm. Vậy theo lời ngươi nói, ta muốn ngươi làm việc gì thì ngươi phải làm theo. Ta nói gì thì ngươi cũng nghe theo. Ta cần thứ gì thì ngươi cũng đưa ra chứ. Thật ra ta cho là không phải vậy. Tên Dương Thanh Bình ở trong Nha huyện, cho dù khí chất, ăn nói, tri thức của hắn cao hơn người khác một bậc, nhưng mà ta cho rằng hắn mới thật sự chính là Dương Thanh Bình. Nhưng mà đại nhân, Ta biết là ngươi đang nghĩ gì. Trước kia ta đã có nói rồi, do hắn phản biện cho là có vấn đề một cách thái quá. Vì vậy mấy ngày qua ta quan sát cách ăn ở sinh hoạt của hắn, ta có cách nhìn thay đổi đối với hắn rồi. Nhưng mà thiếu đi bằng chứng thuyết phục, nên rất khó để cho dân chúng thành Dương Châu này tin phục. Nếu như hắn có bằng chứng gì thì quá tốt. Kim Hổ à, nếu như ngươi có giữ vật chứng gì thì phải nhớ đưa cho bổn quan đó, để bổn quan sẽ cố gắng giúp cho Dương Thanh Bình. Kim Hổ à, ngươi giấu cái gì ở trong người vậy? Cho bổn quan xem thử có được không? đại nhân, đại nhân, đại nhân. Kim Hổ, có chuyện gì? Là như vậy Nguyên của Điên Phủ. Kêu hắn đi đi. Tôn Nhất Chánh, Tôn Nhất Chánh, kêu hắn ra đây gặp ta. Chính người đã xúi ta, ngươi không thể bỏ mặt ta đây một mình. Tôn Nhất Chánh, Tôn Nhất Chánh, ngươi ra đây. Tôn Nhất Chánh, Đại nhân, tình gì vậy Nguyên có bảo quyết muốn được gặp người. Hiện giờ dân chúng tụ tập càng lúc càng đông, tôi phải làm sao đây? Đại nhân, hắn nói dân người suối hắn đó. Mau bình miệng hắn lại cho ta. Tôn Nhất Chánh, mau ra đây cho ta. Nguyên ở phủ ta thì sao? Tôn Nhất Chánh, Giải quyết cái gì? bỏ mặt ta đây một Ở đâu mà mình. chúng bay và Quyện Nha làm lợi như vậy? Mau đuổi chúng nó đi. Mau đuổi hết chúng nó đi. Dạ. Mau đuổi đi. Tôn Mau Nhất đi. Chánh, Đi đi. ra đây. Ngươi ra đây, Mau ngươi đuổi ra đi. đi. Ngươi đã xúi ta, ngươi không thể bỏ mặt ta một mình ở đây. Mau đuổi chúng đi. Đại nhân, Tôn Nhất Chánh, ngươi ra đây. Ngươi ra đây mau. Hả? Kim Hổ, Kim Hổ, Kim Hổ, người đâu? Tôn Nhất Chánh, Tôn Nhất Chánh, Tôn Nhất Chánh, ngươi ra đây gặp ta đi. Chính người đã xúi ta, ngươi không thể bỏ mặt ta ở đây mà không ngó ngàng gì tới. Tôn Nhất Chánh, Di Nguyên, chết thất lễ. Tôn Nhất Chánh, ngươi ra đây. Tôn Nhất Chánh, Tôn Nhất Chánh, ngươi ra đây. Đi, chúng ta đi mau. Nhưng mà đừng có dừng vậy nữa. Tôn Nhân Chánh vì nhất thời hớ miệng cho nên mới thả ngươi đi. Nếu để hắn đổi ý lại thì ngươi chạy không kịp đâu. Nhưng mà tôi đi như vậy không để làm đó sự thật. Nếu Tôn Nhân Chánh khép tôi vào tội đó thì sao? Ta cho ngươi biết, Tôn đại nhân đã nóng lòng giật viên ngọc bội của ngươi trong lòng ta. Hắn gấp đến nỗi suýt nữa làm rách thất áo của ta rồi. Hành động của hắn đủ để nói lên. Lần này hắn quyết tâm muốn tiêu diệt ngươi. Nếu ngươi còn không nhân cơ hội này mà bỏ chạy thì chắc chắn sẽ không kịp đâu. Nhưng mà rõ ràng chúng ta có chứng cứ, thì khi ra công đường đối chất, chúng ta nhất định sẽ thắng. Nhưng mà nếu như ngươi không thể sống sót đến ngày ra công đường đối chất thì sao? Được rồi,
Ta tiễn người đến đây. Người hãy rời khỏi thành Dương Châu ngay, không được nán lại giây phút nào. Hồ đại ca, tôi không cam lòng đâu. Ngươi không cam lòng, ta hiểu. Nhưng mà là một bậc đại trượng phu thức thời, ngươi không nên vì một chút tranh cãi mà hy sinh cái bạn nhỏ của mình. Công tử, ngươi gọi ta một tiếng hổ ca thì coi như chúng ta đã là huynh đệ. Nếu ngươi còn coi ta là một người huynh đệ thì hãy nghe lời của ta nói, thì mau rời khỏi thành Dương Châu này. Hiện tại bây giờ ngươi đấu không lại Tôn Nhất Chánh đâu. Tôi nghe lời ta, đừng để ta phải lo lắng cho ngươi. Hãy đi đi. Nhưng mà tôi làm liên lụy đến huynh. Tôn Nhất Chánh hắn, chính miệng hắn nói sẽ thả ngươi đi, hắn sẽ không dám làm gì ta đâu. Nhưng mà hổ ca, được rồi cho ta. À đúng rồi, người dự kỵ những thứ này, nó không chừng sau này có cơ hội, nó có thể giúp ngươi cải chính. Ta đi trước đây. Hổ ca, mau đi đi. Sau này cô làm gì qua tốt, đừng quên ta đã từng cứu người đó. Hả? Ta không có sai. Ta đâu có sai. Ta không có sai mà. Hình như là cô gia. Sao cậu ấy sai như vậy? Ngươi cứ mặc kệ ta. Ta không có sai. Ta không có sai mà. Tại sao ngươi lại làm mình như vậy chứ? Ta không có sai mà. Các ngươi nói đi, việc này rốt cuộc là thế nào? Tránh ra đi. Mặc kệ ta. Ngươi nói sao? Thanh Bình sai rượu đại náo huyện nhà đánh trong khóc lóc, để cho đại nhân phải sai người đưa về đây à? Cứ mặc kệ ta, ngươi cút đi. Ngươi tránh ra đi. Ta không có sai mà, tránh ra. Tại sao bụi nhiều như vậy? Lẽ mấy ngày qua Thanh Bình không hề đụng vào mấy quyển sách này. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cố gắng chăm sóc cho cô già. Nếu hắn tỉnh dậy phải lập tức báo cho ta. Dạ thưa lão gia. Còn nữa, tên thư đồng theo học cô gia là ai vậy? Dạ là A Thông. Bảo hắn đến thư phòng gặp ta. Ta có việc muốn hỏi. Dạ. Người không thể bỏ mặt ta. Lẽ nào ta lại rời khỏi đây như vậy, để mặt tên cẩu quan đó muốn làm gì thì làm sao? Ta có chứng cứ mà. Không, ta không được để thua hắn. Dựa vào những chứng cứ này, coi như không thể xoay ngược tình thế. Chỉ ít đi nữa, không phải tìm cho được một chính nghĩa cơ bản. Lão sư phụ, người thử nói xem, tại sao lòng người lại đổi thay như vậy? Tại sao nó thay đổi đến nỗi con người không đoán ra? Con nói đi. Con cho rằng lòng người đen bạc đều do tâm tham dục. Nó gọi là biển tham khó lấp, để thỏa mãn lòng tham dục của mình, đến nỗi gây tổn hại cho người khác. Ngay cả thân thiết giữa anh em với nhau cũng không khỏi xảy ra bất hòa. Huống gì kẻ ác đã có sẵn dã tâm ở trong lòng. Vậy theo con, chúng ta phải làm sao đây? Đối với những hạng người này, phải dạy dỗ lại họ, trừng phạt họ, để cho họ biết rằng đừng vì tham cầu cái lợi cho riêng mình mà làm tổn hại đến tánh mạng của người khác, xâm phạm tài vật của người khác, thậm chí còn đào mỏ công danh. Kinh Hoa Nghiêm có nói, tâm như thợ vẽ, khéo vẽ nên muôn loài. Tâm của chúng ta cũng giống như người thợ vẽ, có thể vẽ ra thế giới đẹp đẽ, và cũng có thể vẽ ra dã thú hung tàn.
thậm chí có thể phát họa cái mỹ cảnh tương lai. Đó gọi là ba cõi do tâm, vạn pháp do thức. Để ta đưa ra một thí dụ dễ hiểu cho con thấy. Con có nhìn thấy mục măng trên tay ta lớn nhiều không? Hả? Con thử nói xem, tại sao mấy mục măng này có thể lớn tốt như vậy? Con nghĩ có lẽ do dùng đất trồng măng rất là phì nhiêu. Là tâm địa đó. Tâm của chúng ta cũng giống như mảnh đất vườn ruộng đó. Hệ đất tốt thì cây lớn lên sẽ cho quả ngọt, còn như đất sâu thì tự nhiên hoa quả sẽ mất ngon, và ngay cả giá trị cũng sẽ giảm đi. Tâm của chúng ta là mảnh vườn tốt hay là mẫu đất sâu, thì cũng nên xem lại chúng ta khổ công cày cấy nhiều hay ít, tưới nước bón phân thế nào, trừ khử cỏ dại ra sao, rồi xem thử con người có nỗ lực hay không. À, con hiểu rồi. Có phải có người muốn dạy con cái đạo lý trồng nhân gì gặt quả đó không? Chúng ta không cần phải đi tìm công lý nơi khác. Cái nhân quả báo ứng này sẽ thay ta đổi lại công lý. Con không nên cho rằng ly nhân quả không hình tướng, mà quên đi cái định luật nghiệp báo của nó, rồi có thái độ sợ quả chứ không sợ nhân. Đó chính là cội gốc phiền não của chúng sanh. Về nhân quả, chúng ta không chỉ hiểu trên quan niệm, mà còn phải được kiểm chứng qua hành vi. Nhân duyên quả báo hỗ tương xoay dần. Nếu không trồng nhân ác thì không có quả báo ác. Chúng ta cần phải làm nhiều việc thiện tích đức, sợ quả sợ cả nhân. Nhưng nếu đã dám làm điều càn quấy thì họ sẽ không tiếp nhận cái lý nhân quả báo ứng này đâu. Lão sư phụ, nếu có ai đó làm tổn hại đến người, lại còn chấp mê, không chịu tỉnh ngộ, người có tha thứ và chịu chấp nhận hay không? Cách dạy của ta xưa nay là dùng phương tiện từ bi là nguyên tắc. Kinh Niết Bàn có nói, tình giữ vô tình, đồng viên chủng tri. Trên đời này không có sinh mạng nào mà không thể cứu, không có người nào mà không có thể dạy. Trước cửa các chùa thường có thờ tượng Phật Di Lặc với nụ cười hoan hỷ, có ý là dùng tình thương từ bi để mà nhiếp thọ. Nhưng phía sau tượng Phật Di Lặc lại tôn thờ tượng Di Đà tướng quân tay cầm chùy hàng ma, có ý là khi nào cần thì sẽ dùng quy lực để nhiếp phục. Bậc làm cha mẹ đối với con trẻ, vừa giáo dục con bằng tình thương, vừa răn đe con bằng hình phạt, và không có đứa con nào mà không thành tài. Mẹ của con là một Phật tử rất thành tín của Quán Thế Âm. Người cũng có dạy con phải biết noi theo Quán Thế Âm Bồ Tát, học theo tinh thần từ bi của Quán Thế Âm Bồ Tát. Làm thiện mà không mong cầu thì tự nhiên phước báo sẽ đến và được Quán Âm Bồ Tát gia phù hộ. Nhưng mà bây giờ con thật sự không biết phải làm sao. Mẹ ơi, con sẽ làm. Con thật sự làm được mà. Nhưng mẹ hãy nhìn con xem. Hiện giờ con không biết con đang ở trong hoàn cảnh nào. Trương Tùng vì danh lợi giàu sang nên quay lưng với con. Một tên quan lại tôn nhất chánh kia, không biết là tại vì sao hắn lại căm ghét con đến như vậy. Hắn hãm hại con. Như vậy con còn thiện tâm để đối xử với chúng, khoan dung chúng nữa không? Không, con làm không được. Con thật sự không làm được đâu. A-di-đà Phật. Cảnh do tâm sanh. Trong khi xúc cảnh sanh tâm khổ não bất an, gặp phải khó khăn và bị sỉ nhục, con phải bình tĩnh quan sát nội tâm, quan xét lại cái đức hạnh của mình. Khi đứng trước hoàn cảnh như vậy, con nên xem đó là bài học hay không, lấy đo rằng mình. Nếu biết bản thân mình chưa được tốt
thì cũng nên đồng cảm, chứ không nên trách kẻ khác. Nhưng mà làm người đâu có ai là hoàn mỹ. Khi biết bản thân mình không tốt, nó phải nhường bước đối với bọn người ác. Làm vậy không phải là để cho bọn họ lấn áp thêm một bước, và để cho những người lương thiện bị ăn hiếp nữa hay sao? Đừng nên trách móc. Chỉ dùng tâm bao dung, khoan thứ bọn họ, thì mới có nhân duyên để giao qua họ. Bao dung và khoan thứ chỉ để dành cho những người biết tỉnh ngộ, còn đối với những kẻ không biết tỉnh ngộ, nếu khoan thứ và bao dung cho hắn nhiều quá cũng chỉ là lãng phí mà thôi. Cô không phải đánh trả. Đối mặt với hạng người này, phương pháp duy nhất để thay đổi bọn họ chính là học theo Di Đà Tướng Quân, dùng vũ lực để nhiếp phục bọn họ, để bọn họ nếm thử cái quả khổ do làm ác của họ. Ác nghiệp không thể chuyển. Con nên học theo hạnh từ bi của Quan Thế Âm Bồ Tát, nên học nhận những điều khó nhận, làm những việc khó làm. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Để gây hậu quả như vậy, ta phải làm sao mới đúng đây? Làm thế nào để đối phó với Dương Thanh Bình? Làm thế nào để trừng phạt Kim Hổ? Làm yên lòng Điền lão gia đi. Trương Tùng, rốt cuộc ta phải làm sao để khống chế Trương Tùng, khống chế hành vi của hắn? Kỳ lạ, tại sao lại yên ắng thế này? Theo lý mà nói, thế dĩ ta thả Dương công tử, tuy đại nhân không làm hung làm hổ bắt bớ ta, nhưng cũng sẽ cho người răn đe ta. Nhưng mà tại sao lại yên tĩnh như thế này? Về rồi hả? Tôn đại nhân. Mau đi nghỉ sớm đi. Dạ. Cô gia tỉnh rồi hả? Tôi Trình Tiểu Thơ. Tỉnh rượu rồi à? Tôi... Xem ra ngươi quên hết rồi. Vậy để ta nói cho ngươi biết. Hôm qua ngươi thật là quy phong, dám đại náo cáo huyện nha. Đại náo huyện nha? Lại còn làm phiền gia dịch phải đưa ngươi về. Dương Giải Nguyên, qua việc này ngươi đã thật sự làm cho Điền gia ta mất mặt rồi. Cô không cần phải châm biếm tôi như vậy. Dương Giải Nguyên, ngươi đừng cho rằng cha của ta muốn ta lấy ngươi làm chồng rồi thì ta sẽ ngoan ngoãn nghe theo lời của ngươi. Ta cho ngươi biết, ta không thích ngươi. Bây giờ như vậy, sau này cũng vậy. Cô... Tiểu Thơ. Cô gia, Tiểu Thơ nói như vậy, nhưng mà cô ấy không có ác ý đâu. Công tử đừng có để bụng nha. Tiểu Thơ đợi em với. Thấy quen quá.
Đúng rồi đó. Không biết là làm cái gì nữa. Nhìn đi. Sao đó? Trời ơi, đi. Đấy Vinh Trà. Sư phụ. Sao huynh lại ở đây? Tôi việc này xin huynh cho qua đi. À đúng rồi công tử, huynh với Tranh quán âm như thế nào rồi? Tốt lắm. Tôi đã gặp huynh ấy trên công đường. Thật là xấu hổ. Bộ dạng nhếch nhác hôm đó khiến công tử cười chê. Tuy hiện giờ không phải là ở công đường, nhưng bộ dạng của tôi cũng thảm hại lắm rồi. Không có đâu. Tôi cảm thấy là huynh nói rất hay và nói rất đúng. Nếu so sánh thì Tôn Nhất Chánh cậy thế hiếp yếu. Công tử đã có lòng tin tôi, Thanh Bình vô cùng cảm kích. Đương nhiên là tôi tin huynh rồi. Tại sao tôi không tin huynh? Chỉ có điều, tại sao huynh bỏ trốn như vậy? Huynh có biết là cả thành đều truy nã huynh không? Truy nã tôi? Sáng hôm nay tôi nhìn thấy hình chân dung của huynh đã được dán khắp thành rồi. Tôn Nhất Chánh nói huynh sợ tội bỏ trốn. Tôi thật sự không hiểu tại sao huynh lại bỏ trốn chứ. Huynh bỏ đi như vậy, Tôn Nhất Chánh làm sao mà không nói huynh cho được. Vậy bây giờ huynh định làm thế nào? Huynh đã như vậy rồi thì dù có nhảy xuống sông Hoàng Hà đi nữa cũng rửa không sạch vết dơ đâu. Quả nhiên như vậy. Thật không ngoài ta dự đoán. Tên cẩu quan Tôn Nhất Chánh này. Nè, huynh định đi đâu? Tôi phải trở về Dương Thành đi tìm Điền Lão Gia đối chất. Không được đâu. Tại sao lại không được? Hiện giờ huynh đang bị truy nã. Nếu như huynh trở về thì không phải vào chỗ chết sao? Tôi không đồng ý. Huynh không đồng ý hả? Huynh đừng đi có được không? Huynh đừng đi mà. Tôi nhất định phải đi. Tôi không để cho Tôn Nhất Chánh hài lòng hả dạ. Hơn nữa hiện tại tôi có tính vật có thể chứng minh thân phận của mình. Điền Lão Gia không có lý do gì không tin tôi. Chỉ cần tôi thuyết phục được Điền Lão Gia thì Tôn Nhất Chánh không còn lời nào để nói. Tính vật hả? Ngọc bội quán âm. Huynh, tại sao huynh biết? Tôi đoán thôi. Nè, huynh đừng đi mà. Đừng có cản tôi mà. Điền Lão Gia không tin huynh đâu. Tại sao huynh biết chứ? Dù sao thì Điền Lão Gia cũng sẽ không tin huynh đâu. Sự việc này đã làm náo động cả thành rồi. Nếu như Điền Lão Gia có bất cứ nghi ngờ nào thì ông ấy sẽ đi tìm Tôn Nhất Chánh để hỏi cho ra lẽ rồi. Chính vì Điền Lão Gia luôn bị mê mờ trước những lời đường mật, cho nên ta phải đi tìm ông ấy để hỏi cho ra lẽ. Huynh đừng có ngăn cản ta mà. Tại sao huynh cố chấp như vậy chứ? Huynh có muốn làm con rể của Điền phủ nữa không? Rốt cuộc của vì tiền hay là vì vợ vậy? Tôi không phải vì tiền, cũng không phải là vì vợ. Tôi không có hứng thú gì đối với tiểu thư của Điền gia đâu. Vậy thì huynh vì cái gì? Tôi muốn đòi lại chữ công lý. Tôi không thể để cho tên cẩu quan ác độc đó vừa lòng hả dạ. Công lý. Đòi lại công lý. Đòi lại công lý à? Vậy còn muội thì huynh tính sao? Huynh để muội ở đâu? Sư phụ, huynh ấy. Nhưng đời trước qua ngày nay, nghiệp đến kho trôn. Không, ta không thể bỏ mặc huynh ấy. A Di Đà Phật. Nhẫn nại chỉ có kẻ